Đây nhá chị nhé, đây là máy hàn này. Đấy, đây là chiếc máy này, thì đằng sau nó là dây điện sẽ cắm máy điện. Còn đây là que hàn này, và đây là kẹp ví dụ kẹp trang sức hàn đấy. Đấy. Và đây là cóc đặt chân này, ví dụ khi mình hàn mình muốn phóng điện để cách sát khoảng tầm độ 0,5 ly thì mình sẽ nhấn cái nút này thì nó sẽ hàn chị nhé. Đấy, rất chi là đơn giản. Còn đây là cái nút điều khiển điện này. Đấy, hàn dây mỏng thì mình cho điện áp thấp thôi, hai cái bằng nhau. Còn hàn dây mà to mình cho điện áp tăng lên thì hai cái điện áp này nó bằng nhau là được. Đấy.